Nếu chúng ta dừng cái video lại tại đây, các bạn có thể nói rằng là như vậy thì tôi sẽ all in vào Bellstrike Attack, hay là tôi sẽ all in vào sát thương thuộc tính. Coi đến đây thì các bạn lại nói ê, như vậy thì bây giờ tôi lại all in vào Physical Attack nha. Rồi, như vậy thì bây giờ các bạn lại nghĩ là hay thôi mình lại all in vào Bellstrike nhỉ. Xin chào, chào mừng các bạn lại đến với một cái video khác của Leo Bio. Và đây là video mà Leo sẽ chia sẻ với các bạn tất cả những thứ mà chúng ta cần biết về sát thương ở trong Weird Smith. Hà Tây cũng đã sắp xuất hiện ở thế giới giang hồ của chúng ta, và Leo biết rằng là có những bạn người chơi mới đang tìm hiểu game và mong muốn dấn thân vào con đường hành tẩu giang hồ. Và đây sẽ là cái video cho tất cả những bạn newbie hoặc thậm chí là những bạn oldie nữa. Bạn có biết hết tất cả những thứ chúng ta nói trong video này chưa? Nếu chưa, hãy cho Leo biết rằng là bạn thấy điều gì mới mẻ ở trong video này. Còn nếu như bạn đã biết hết tất cả rồi mà bạn phát hiện ra rằng Leo còn thiếu một cái gì đó thì cũng cho Leo biết ở bên dưới phần comment luôn nhé. Rồi, chúng ta cùng bắt đầu video nào. Đầu tiên chúng ta nói về sát thương. Tổng lượng sát thương mà bạn gây ra sẽ bằng tổng của Physical Attack hay là tấn công ngoại công cộng với Attribute Attack hay là tấn công các hệ thuộc tính. Điều đó có nghĩa là min attack của bạn cũng sẽ là min của hai con số này cộng lại, và max attack của bạn, tấn công lớn nhất của bạn, cũng là hai con số này cộng lại với nhau. Chúng ta cùng tìm hiểu sâu hơn một tí về hệ thống sát thương của Physical Attack và Attribute Attack nha. Khác với các tựa game mà các bạn đã từng chơi, ở trong Weird Smith chúng ta không có tấn công ngoại công hay là tấn công nội công. Bạn chỉ có duy nhất một cái tấn công ngoại công thôi. Tất cả những món đồ của bạn, cho dù bạn dùng bất kỳ thứ vũ khí gì, thì cũng đều cung cấp cho bạn tấn công ngoại công. Đây là cái chỉ số vô cùng trực quan và dễ hiểu. Nhưng với Attribute Attack thì ở đây chúng ta có nhiều thứ để bàn. Chúng ta có 4 loại sát thương hệ hay là sát thương thuộc tính: Bellstrike, Stoneblade, Sealbite và Palm Bucket, tương ứng với từng cái loại vũ khí mà các bạn chọn sử dụng. Leo ví dụ là với vô danh và củ kiếm thì đó là Bellstrike, với đại đao thì là Stoneblade, với quạt dù công và quạt dù hiêu thì là Sealbite, và với song đao thì đó là Palm Bucket. Ở trên những món trang bị của bạn, bạn sẽ thấy có những cái dòng mà max hoặc là min physical attack, và cả những dòng max và min Bellstrike attack hay là Palm Bucket, Stoneblade hoặc là Sealbite attack. Đây là những dòng sát thương hệ và những dòng sát thương ngoại công ở trên cái vũ khí của bạn. Câu hỏi đặt ra ở đây là nếu như bạn chơi Bellstrike, tức là bạn chơi vô danh hoặc là củ kiếm, lấy ví dụ, thì những cái sát thương hệ khác, ví dụ như là Palm Bucket, Sealbite và Stoneblade, lúc này nó có vô dụng hay không? Câu trả lời là không. Cho dù bạn dùng bất kỳ một loại vũ khí nào thì bất kỳ một loại sát thương hệ nào, sát thương thuộc tính nào, nó cũng sẽ góp phần vào tổng lượng sát thương của bạn. Như các bạn có thể thấy ở đây, Leo có 543 max Attribute Attack và 222 min Attribute Attack. Điều này có nghĩa là con số sát thương hệ, sát thương thuộc tính lớn nhất của Leo nó được tính tổng từ 441 cộng 25 cộng 24 cộng 53, và con số sát thương nhỏ nhất, sát thương hệ nhỏ nhất của Leo nó được tính bằng con số 198 cộng 24. Điều này có nghĩa rằng là mọi cái sát thương hệ, sát thương thuộc tính của bạn nó đều giúp cho bạn tăng thêm sát thương của vũ khí. Nếu như bạn vào kiểm tra thông tin của một cái loại vũ khí, bạn chọn một kỹ năng bất kỳ và bạn bấm Upgrade Attribute hoặc là bạn bấm Space, bạn sẽ có thể thấy thông tin đó là với Bellstrike Attack thì sát thương gây ra sẽ tăng 50%. Điều này có nghĩa rằng chỉ số sát thương hệ nào cũng góp phần vào tổng sát thương của bạn, nhưng với Bellstrike Attack thì nó sẽ tăng 50% tác dụng cho vô danh và củ kiếm. Như vậy, sự thật là cho dù bạn dùng bất kỳ một loại vũ khí nào thì bất kỳ một sát thương thuộc tính nào nó cũng sẽ có ích cho bạn. Tuy nhiên, nếu như bạn sử dụng sát thương hệ, sát thương thuộc tính đúng với cái loại vũ khí đó thì tác dụng của nó sẽ được tăng lên 50%. Như các bạn có thể thấy ở đây, Leo có một cái cây kiếm và nó có một chỉ số là Maximum Palm Bucket Attack. Cái Maximum Palm Bucket Attack này của Leo thật ra nó vẫn có tác dụng với vô danh, tại vì tổng lượng sát thương tối đa của chúng ta đã được nâng cao lên. Nếu mà hỏi Leo rằng là nếu mà Leo có cái đá retool, tức là cái đá định âm lại vũ khí, thì Leo có chọn định âm lại cái dòng Maximum Palm Bucket Attack này hay không? Leo sẽ nói rằng có thể, vì Leo vẫn mong muốn nó có thể là một dòng Momentum hoặc là Affinity hơn cho vô danh. Tuy nhiên Leo sẽ để cây kiếm này lại làm cuối cùng, tại vì suy cho cùng thì chỉ số Maximum Palm Bucket Attack này nó vẫn có lợi cho vô danh theo một cách nào đó. Nó không phải hoàn toàn vô dụng, đặc biệt nó còn là max attack nữa, đúng không nào? Cho nên nếu như cần retool cái cây kiếm này thì chúng ta sẽ làm nó cuối cùng.
Bởi vì Leo còn nhiều cái món đồ khác cần quan tâm hơn. Ví dụ như trên cây thương này, nếu như cây thương này nó là dòng Max Super Attack, Leo vẫn sẽ giữ lại. Nhưng mà với vô danh, Leo hoàn toàn không cần Min Attack, cho nên là Min Super Attack là một cái chỉ số mà Leo sẽ muốn bỏ ngay. Leo sẽ muốn tái định âm ngay. Leo vừa mới có được cục đá đó trong tuần mới, chúng ta cùng thử nha các bạn. Leo có một cái video về cái tính năng tool trang bị mới của phiên bản 1.3 của mùa 2. Các bạn có thể kiểm tra lại ở trên channel của Leo ha. Rồi bây giờ mình thử nào. Tái định âm cái dòng này xem nó ra cái gì nha. Leo sẽ ưu tiên một con ốc 7 màu vào đây. Có gì mà không đáng để thử chứ đúng không nào? Chơi. Wow. Leo mong chờ nó là Max Physical Attack hơn. Tuy nhiên thì vẫn tốt rồi, vẫn tốt lắm rồi đúng không nào? Lực chiến của chúng ta tăng lên 24.000 hơn rồi. Đẹp ha. Rồi, ok, quay lại với cái video nào. Như vậy đầu tiên chúng ta có thông tin đó là Physical Attack và Attribute Attack, hay là tấn công ngoại công và tấn công thuộc tính, thì nó đều có lợi cho bạn. Và cả hai cái con số này nó sẽ đóng góp vào tổng lượng sát thương của bạn. Min Attack của bạn sẽ được tính tổng của Physical Attack cộng Attribute Attack, và Max Attack của bạn cũng là con số tổng của Max Physical Attack cộng Max Attribute Attack. Như vậy thì nếu như bạn đã chơi Wild Wingsmith được một thời gian ngắn thôi, thì chắc chắn bạn cũng sẽ có câu hỏi ở trong đầu, đó là nếu như tôi có hai món vũ khí và tôi phải chọn giữa Physical Attack và Attribute Attack thì tôi sẽ nên chọn cái gì? Ở đây Leo có sẵn đồ chơi để thử với mọi người luôn ha. Ở đây Leo có hai cái vũ khí và nó cùng tăng Max Physical Attack. Chút nữa chúng ta sẽ đổi cây kiếm này với cây kiếm tăng Max Spell Strike Attack để chúng ta xem tác dụng ha các bạn ha. Bây giờ Leo sẽ sử dụng cái bộ trang bị hiện tại với cây kiếm tăng Max Physical Attack 23.5 điểm, và chúng ta sẽ thử là chúng ta gây ra được bao nhiêu sát thương Affinity nha. 3188. Chúng ta cùng thử đổi cây kiếm tăng Max Spell Strike Attack vào nha. Bây giờ chúng ta đang đeo cây Max Spell Strike Attack 21 điểm. 3203. Các bạn có thể hỏi là con số 3188 và con số 3203 khó mà nói nó chênh lệch nhau đúng không? Nhưng mà ở đây chúng ta chỉ dùng hai cái vũ khí rất là dởm để mà chúng ta test sát thương thôi. Con số sát thương thực tế thì nó sẽ chênh lệch nhiều hơn rất là nhiều khi mà bạn có cái vũ khí rất là xịn. Nếu chúng ta dừng cái video lại tại đây, các bạn có thể nói rằng là như vậy thì tôi sẽ all in vào Spell Strike Attack, hay là tôi sẽ all in vào sát thương thuộc tính. Nhưng mà ở đây chúng ta hãy chú ý rằng là cái Physical Attack của chúng ta tuy rằng nó cao hơn cái Spell Strike, nhưng mà nó vẫn chỉ đang là chỉ số xanh lá mà thôi. Nếu như mà cái chỉ số Max Physical Attack này nó Max Off, hoặc đơn giản nó chỉ cần là màu tím thôi, thì sát thương nó gây ra có thể sẽ cao hơn Spell Strike Attack. Các bạn có thể bấm một cái vũ khí bất kỳ, các bạn bấm vào Tool và các bạn vào cái Affix Review này, các bạn sẽ có thể xem trước min và max của các cái chỉ số ở trên món đồ. Như vậy thì ở đây các bạn có thể thấy là với sát thương hệ, chúng ta có con số dao động min max là 13.3 và 26.6. Nhưng mà với Physical Attack chúng ta sẽ có min max là 23.5 và 47. Các bạn có thể thấy là con số 23.5 ở trên cái cây kiếm của Leo là con số min rất là nhỏ, và nó là con số nhỏ nhất có thể. Trong khi con số 21 của Max Spell Strike thì nó lại là con số gần lớn nhất rồi. Như vậy thì các bạn có thể tưởng tượng là nếu như chúng ta sử dụng cái cây kiếm có Max Physical Attack 47 thì nó sẽ gây ra lượng sát thương chênh lệch rất nhiều giữa Physical và Spell Strike. Coi đến đây thì các bạn lại nói ê, như vậy thì bây giờ tôi lại all in vào Physical Attack nha. Rồi, ok. Rồi, như vậy thì bây giờ chúng ta còn một cái cuối chúng ta cần phải làm nữa. Các bạn có thể dùng Wind Sense hoặc là cái phím chữ V. Khi mà các bạn soi Wind Sense vào một cái đối thủ thì các bạn sẽ thấy cái weakness hay là cái điểm yếu của đối thủ đó. Các bạn có thể thấy là nếu như đối thủ đó có điểm yếu của một cái hệ thuộc tính nào đó thì nó sẽ nhận thêm sát thương từ cái hệ đó và nhận giảm sát thương từ các hệ khác. Cái cọc gỗ của chúng ta ở trong cái phần test dummy này á, nó là vô hệ, tức là nó nhận 100% sát thương từ tất cả mọi cái hệ. Bây giờ chúng ta sẽ kiếm một cái con quái khác hoặc là một cái con boss khác mà nó có điểm yếu về hệ sát thương để chúng ta xem cái thực tế nó sẽ như thế nào nha. Ở đây Leo sẽ dùng Wind Sense soi vào con quái này và các bạn có thể thấy là con quái này nó sẽ nhận thêm sát thương của Spell Strike và nhận giảm sát thương của Stone Blade, Silby và Pambucut. Leo sẽ đổi ngược trở về cây kiếm tăng Max Physical Attack. Rồi, lúc này chúng ta cùng thử nha. Chúng ta sẽ lại đâm con quái này để chúng ta kiếm Affinity Dam. Chưa có. Thử lại. 4175. Ok ha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cây kiếm Max Spell Strike Attack. Rồi, chúng ta lại thử lại ha. 4528.
Oh, oh my god. Như vậy thì các bạn có thể thấy là cái sát thương chênh lệch ở cọc gỗ nó không có nhiều, nhưng mà ra đây chúng ta thấy là chúng ta thật sự là có 400 sát thương chênh lệch. Không chỉ riêng con quái đó mà ở đây chúng ta có một cái con boss Void King. Và ở đây các bạn có thể thấy là con boss Void King này nó sẽ nhận thêm 50% sát thương từ Stone Blade, tức là từ đại đao á. Cho nên bây giờ các bạn đã hiểu ra là những cái video đại đao vào đây bữa cái con boss này 2-3 cái thì thực tế là do nó nhận thêm sát thương của đại đao đó. Rồi, như các bạn có thể thấy là con Void King này nó sẽ giảm 50% sát thương của vô danh, của Bellstrike. Cho nên vô danh vào đây chém con boss này nhanh thì mới thật sự là anh hùng, đúng không nào? Nó phải là như thế đấy. Và các bạn đại đao hãy nhớ đấy là chúng tôi bị giảm 50% sát thương của Bellstrike đấy nhá. Được thôi, just kidding. Rồi, như vậy thì bây giờ các bạn lại nghĩ là hay thôi mình lại all in vào Bellstrike nhỉ? Thì ở đây các bạn sẽ thấy là con boss này nó vẫn giảm sát thương của physical nha. Và nó giảm 20% sát thương của physical. Vậy bây giờ chúng ta nói rằng là nếu như bạn chơi đại đao đi thì tổng lượng sát thương gây ra nó sẽ là sát thương của physical và chắc chắn là rất nhiều sát thương của Stone Blade. Toàn bộ sát thương physical sẽ bị giảm 20% nhưng toàn bộ sát thương của Stone Blade sẽ được tăng lên 50%. Điều này đồng nghĩa với việc là trong tất cả những sát thương hại ở đây thì Stone Blade nó sẽ được tăng thêm 50% công dụng và tất cả những chỉ số khác bị giảm đi 50%. Khi đã hiểu ra điều này thì không biết các bạn sẽ có lựa chọn như thế nào, nhưng mà theo Leo đánh giá thì nếu như Leo được chọn giữa Physical Attack và Attribute Attack trên cùng một cái dòng của cùng một món đồ thì chắc chắn Leo sẽ chọn Physical Attack. Tại vì như các bạn có thể thấy là nếu chúng ta build sát thương hại thì đôi lúc chúng ta sẽ rất có lợi, nhưng trong tất cả mọi trường hợp khác chúng ta sẽ có hại đó. Nói một cách đơn giản là chúng ta có 4 hệ. Như vậy thì nếu như chúng ta chỉ build một hệ sát thương thôi thì chắc chắn là chúng ta sẽ gặp bất lợi trong 3 cái hệ còn lại. Tỷ lệ chỉ có 25% được lợi, quá nhỏ đúng không nào? Nếu như chúng ta chọn build Physical Attack thì trong mọi cái trường hợp thì chúng ta đều có thể bị giảm 20%, nhưng mà chỉ có 20% thôi, nó đỡ hơn 50% đúng không nào? Cho nên Leo sẽ nói rằng là nếu như được chọn giữa Physical Attack và Attribute Attack cho cùng một cái dòng trên cùng một món đồ thì chắc chắn Leo sẽ chọn Physical Attack. Điều này nó có ảnh hưởng đến quyết định đập đồ của bạn hay không? Có. Leo sẽ nói rằng là nếu như bạn tuôn một món đồ mà nó bắt đầu ra hơi nhiều sát thương hệ một chút, bạn có thể suy nghĩ đến việc là để cái đá tuôn lại cho một cái món đồ khác, tại vì bạn sẽ không muốn có quá nhiều sát thương hệ trong khi bạn lại không có sát thương physical, bạn lại không có tấn công ngoại công, hay là bạn lại thiếu affinity hoặc là crit rate hoặc là power hoặc là momentum, trong khi những chỉ số đó là những chỉ số đáng được cưng chiều hơn là sát thương hệ rất là nhiều. Đó là phần đầu tiên khi mà chúng ta nói về sát thương. Và đó là phần đầu tiên khi chúng ta chỉ nói đơn giản về sát thương mà thôi. Còn bây giờ chúng ta đến phần 2, chúng ta sẽ nói về tất cả những thứ mà nó ảnh hưởng đến sát thương đầu ra. Chỉ số đầu tiên chúng ta có là Precision. Đầu tiên, bất kỳ một đòn tấn công nào của bạn nó sẽ rơi vào hai khả năng. Một là sát thương màu trắng, còn lại thì nó sẽ là sát thương màu xám. Đây là một đòn tấn công màu trắng, hay là chúng ta có thể gọi là một đòn chuẩn xác. Leo xin phép dùng cái từ chuẩn xác thay vì từ chính xác, bởi vì cái từ tiếng Anh của nó là precise. Dịch ra tiếng Việt thì có nhiều bản dịch là chính xác, nhưng mà Leo sẽ muốn dùng cái từ accuracy hay là accurate để cho cái từ chính xác hơn. Tại vì các bạn chơi rất là nhiều game khác chúng ta có chỉ số là accuracy đúng không? Tức là chính xác thì gây sát thương, còn trượt là không gây ra sát thương. Trong Wild Winsmith bạn không bao giờ là không gây ra được sát thương, mà nó chỉ có là chuẩn xác hay không. Chuẩn xác thì gây ra nhiều sát thương hơn, đúng không? Cho nên Leo sẽ tạm gọi sát thương màu trắng của chúng ta là sát thương chuẩn xác nha các bạn. Leo xin phép dùng cái từ chuẩn xác trong video của mình. Và đây là một đòn chưa chuẩn xác, hay chúng ta có thể nói là một đòn đánh trúng nhưng mà nó chưa chuẩn lắm, thì nó sẽ là sát thương màu xám. Như vậy, bất kỳ mọi sát thương của bạn nó sẽ có thể có khả năng một là trắng, hai là xám. Chỉ số Precision hay là chỉ số chuẩn xác của bạn nó càng cao thì nó sẽ giúp cho bạn có tỷ lệ càng cao gây ra sát thương trắng. Bây giờ, với mỗi một đòn chuẩn xác hay là đòn sát thương trắng thì nó sẽ có tỷ lệ kích hoạt critical hoặc là affinity. Với mỗi một đòn sát thương màu xám thì nó sẽ có tỷ lệ kích hoạt abrasion hoặc là affinity. Critical là sát thương màu vàng và affinity là sát thương màu cam. Đây là affinity. Đây là critical. Abrasion tức là cái đòn màu xám của các bạn đó. Như vậy tụ chung lại với mỗi một đòn tấn công chúng ta sẽ có 4 khả năng. Một là sát thương màu trắng, hai là sát thương màu vàng,
3 là sát thương màu cam và 4 là sát thương màu xám. Sát thương màu xám sẽ được tính bằng chính xác cái min attack của bạn, tức là nó không thể nhỏ hơn được nữa. Khi bạn crit thì bạn sẽ gây ra thêm 50% sát thương hoặc là 50% thêm hồi máu. Và cái đòn crit này nó sẽ chạy từ min cho đến max. Khi bạn Affinity thì bạn sẽ gây ra thêm 35% sát thương, nhưng 35% này chắc chắn sẽ tính ở trên max. Nếu mà so sánh giữa Critical và Affinity thì Leo sẽ nói là Affinity kiểu ăn chắc mặt bền đó các bạn. Chúng ta sẽ làm một phép toán đơn giản ha. Đó là nếu như mà sát thương của bạn nó chạy từ 100 cho đến 1000 và lần này bạn gây ra sát thương Affinity thì nó sẽ là 1000 nhân với 135% bằng 1350. Đây là sát thương Affinity của bạn. Nhưng mà nếu như sát thương lần này của bạn là crit và sát thương bạn gây ra là 950, sẽ tăng lên thêm 50% đúng không? Chúng ta sẽ có 950 nhân 150% bằng 1425. Rồi, các bạn có thể thấy là nếu như mà bạn build crit thì khi và chỉ khi là con số sát thương bạn gây ra nó gần tiệm cận max nó mới có thể hơn được Affinity thôi. Còn nếu như sát thương của bạn chỉ cần là một đòn Affinity thì nó có lợi hơn rất là nhiều những cái đòn critical khác. Bởi vì nếu như chúng ta hạ con số sát thương gây ra xuống là 900, và dù cho đòn này có crit đi nữa thì nó cũng chỉ là 1350 bằng với cái Affinity mà thôi. Như vậy thì bạn có thể nói rằng nếu như bạn build crit mà bạn muốn đạt sát thương ngang Affinity thì bạn phải đạt con số gần tiệm cận max nó mới hơn được Affinity. Còn trong rất là nhiều trường hợp, sát thương Affinity chắc chắn sẽ cao hơn crit. Như vậy thì có phải tất cả mọi người nên build Affinity không? Leo sẽ nói rằng không, nó tùy thuộc vào bạn sử dụng vũ khí gì. Đầu tiên, để xác định rằng mình nên build chỉ số gì, các bạn nên vào cái vũ khí của mình để kiểm tra phần Martial Art Talent. Các bạn bấm vào đây, các bạn xem rằng là cái vũ khí của mình thì nó cần những chỉ số gì. Ví dụ như là Leo xem ở đây ha, thì với cái vô danh của Leo thì nó cần Max Physical Attack này, nó cần Momentum này, nó cần Max Physical Attack này, nó cần Max Bell Strike Attack này, nó cần Bell Strike Attack này. Nếu như các bạn chơi quạt dù công và quạt dù heal thì các bạn xem Martial Art Talent, các bạn sẽ thấy là nó cần Crit Ray này, nó cần Agility này, nó cần Crit Dam Min Physical Attack này và nó cần Min Shield By Attack này. Như vậy thì cái vũ khí của bạn nếu như bạn muốn đạt Martial Art Talent 100% và các bạn chắc chắn muốn đạt cái con số này, tại vì nó sẽ giúp cho cái vũ khí của bạn mạnh hơn rất là nhiều. Và để đạt 100% Martial Art Talent thì bạn cần build đúng những chỉ số mà cái vũ khí của bạn cần. Nếu như bạn build quạt dù công thì những cái chỉ số mà bạn cần là Agility nè, Min Physical Attack này, Min Bell Strike Attack này. Lúc đó thì bạn sẽ thấy là cái Affinity này nó không có tác dụng với bạn lắm. Và nếu như bạn build mà Min Attack nó lớn hơn Max Attack thì lúc này bạn sẽ cần Critical nhiều hơn. Nói thì nói như vậy, nhưng mà nếu như chúng ta có cả hai cái con số này thì nó cũng sẽ có lợi. Bởi vì Affinity tối đa chỉ có 40% và Critical tối đa của chúng ta chỉ có 80% mà thôi. Như vậy thì nếu như bạn có 60% Critical và 40% Affinity thì bạn sẽ luôn luôn đảm bảo sát thương của bạn gây ra là tối đa nếu như bạn chơi Affinity. Hoặc nếu như bạn có 80% Critical và 20% Affinity thì bạn sẽ có thể tối đa hóa lượng sát thương bạn gây ra nếu như bạn chơi cái hướng Critical. Bên cạnh đó chúng ta có những chỉ số Direct Critical và Direct Affinity. Con số Direct này nó sẽ cộng thẳng vào cái Critical thực tế của các bạn và nó không thông qua kháng. Như vậy thì con số Critical thực tế và kháng là cái gì? Khi mà bạn bắt đầu đạt đến cái solo level cấp 12 trở lên, tức là lúc này cái level của bạn là 81 trở lên thì bạn sẽ bắt đầu có kháng, và không chỉ một mình bạn và tất cả mọi người sẽ đều có kháng. Và cái kháng này nó là kháng của level. Bạn không cần bất kỳ một cái món đồ nào để có kháng này cả. Như bạn có thể thấy ở đây, toàn bộ quái vật, boss và người chơi ở level 81 đến 85 sẽ có 15% kháng. Và điều này nó sẽ ảnh hưởng đến cái tỷ lệ Crit Affinity và Precision của bạn. Như bạn có thể thấy là cái Precision của Leo nó là 97,6%, nhưng thực tế thì nó chỉ có 93,3% khi mà Leo đánh các đối thủ cùng level, tức là 81 đến 85 á, tại vì có 15% kháng. Tương tự, Leo có đến 48,7% Crit, nhưng mà đánh đối thủ cùng level thì nó chỉ còn có 42,4% mà thôi. Như vậy thì con số Direct Critical này nó sẽ cộng thẳng vào 42,4% này. Có nghĩa rằng là khi đánh đối thủ cùng level thì cái crit thực tế của Leo nó sẽ là 42.4 cộng 4.6, nó sẽ là 47%. Các bạn có thể thấy ở đây ha. Đây là Final Crit Rate, nhưng mà cái này là đánh các đối thủ ở level thấp hơn. Còn đây là Final Crit Rate với đối thủ cùng level thì nó chỉ là 42,4 cộng 4.6 mà thôi. Direct Crit Rate và Direct Affinity thì nó khá là khó kiếm. Các bạn chỉ có thể kiếm thông qua cái tâm pháp
in a way breakthrough mà thôi, tức là khi bạn tăng các cái tầng của tâm pháp lên. Ví dụ như cái tâm pháp ngựa của chúng ta đó các bạn, khi mà chúng ta đột phá nó lên tầng 5 thì chúng ta sẽ có direct grid ray, hay là cái tâm pháp vô danh, khi mà chúng ta đột phá nó lên thì chúng ta sẽ có direct affinity. Và bao nhiêu đó đã đủ ảnh hưởng đến sát thương đầu ra của bạn chưa? Chưa, chúng ta còn có damage bonus nữa. Ở đây chúng ta có critical damage bonus của bạn là 50%. Điều này có nghĩa là với mỗi cái sát thương critical bạn gây ra nó sẽ tăng thêm 50% sát thương. Cái này chúng ta đã biết lúc nãy. Các bạn có thể sử dụng tâm pháp để các bạn nâng con số này lên. Affinity cũng vậy. Lúc nãy Leo nói với các bạn rằng là cái affinity của bạn nó chỉ tính 35% của max thôi đúng không? Nhưng mà ở đây Leo có 40,2% của max, là vì Leo có cái tâm pháp bàn tay này, cái Battle Anthem này, nó tăng cho Leo thêm 5,2% sát thương với affinity. Như vậy thì bây giờ quay về với công thức tính lúc nãy. Nếu như sát thương của chúng ta là từ 100 cho đến 1000 và lần này chúng ta gây ra affinity damage thì nó sẽ là 1000 nhân cho 140% thì nó sẽ là 1400. Như vậy thì lúc này nó lại càng làm cho đường đua giữa critical và affinity nó càng xa hơn. Lúc này mà bạn build critical mà bạn muốn gây ra nhiều hơn 1400 sát thương này thì bạn phải hơi vất vả hơn một tí đúng không nào? Chúng ta có physical damage bonus luôn, tức là cái này là cái bonus trực tiếp lên cái physical, và con số này Leo có nó từ cái tâm pháp thương này. Sau khi nói đến bonus thì chúng ta nói đến penetration hay là đâm xuyên. Physical thì có physical penetration và attribute thì có attribute penetration. Hai con số này nó sẽ cũng làm tăng cái sát thương đầu ra của bạn lên. Và đó là tất cả những thứ về sát thương mà Leo muốn chia sẻ với các bạn. Có khá là nhiều thông tin đúng không nào? Hãy cho Leo biết rằng cái video này giúp ích gì cho các bạn trong cái phần comment bên dưới nha. Và nếu Leo có thiếu sót gì thì Leo cũng rất là hy vọng nhận được cái sự đóng góp của các bạn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem qua cái video này trong những ngày đầu năm mới. Chúc các bạn có một cái năm mới đạt nhiều niềm vui và nhiều cái thành công. Nếu các bạn thích cái video này thì cho Leo xin một like và một subscribe nha. Mọi người có thể tham gia vào cái Discord của Leo để cùng nhau trao đổi nhiều hơn, hoặc để Leo có thể trả lời những câu hỏi của bạn nhanh hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở một cái video khác hoặc là một cái livestream khác của Leo Bio về Well Winsmith. Bye bye and Happy New Year!